Khi tôi còn nhỏ, tôi nghe dân làng nói, khi bà cố tôi còn trẻ, đã trộm con của người ta để ăn. Lúc bị bắt, người ta nhổ hết răng bà rồi. Ông tôi quá thương bà tôi, thường xuyên cho bà tôi tiền mua thịt béo để ăn, nhưng bà tôi vẫn cứ không vui. Bà cứng mặt nói, ngươi lấy thịt béo lừa gạt ta. Ông tôi cau mày nói, mẹ ơi, thịt béo nấu chín rất mềm, nạc cũng nhiều nữa, mẹ có thể ăn mà không cần răng, con đã lừa mẹ bao giờ đâu. Tôi nghe bà cố nói, thịt trên mông của trẻ là mềm nhất nên ngươi lừa gạt ta. Giọng nói của bà cố tôi vừa nói xong, ông tôi đã thay đổi sắc mặt. Đừng nói nhảm nữa, đừng quên tại sao mẹ lại không có răng này. Tôi nhìn bà cố dữ dội nhìn chằm chằm vào ông tôi một cái. Không phải bố ngươi, vô dụng, còn có mấy con sói mắt trắng nữa. Lúc đầu không nên ở lại, ba người các ngươi không ai hiếu thảo. Tất cả đều nhỏ dễ thương. Tôi có 6 đứa con khi tôi còn nhỏ, chỉ nuôi 3 người còn lại đã chết. Nghe ông nói là năm đó đại hạn khủng khiếp, chết đói. Nếu mẹ cảm thấy thịt béo khó ăn, đến nhà người con thứ 2 và người thứ 3, xem họ cho mẹ ăn gì. Gia đình họ nghèo, cuộc sống không tốt bằng nhà con. Giọng nói của ông tôi vừa rơi xuống, cửa nhà tôi mở rồi. Ông thứ 2 và ông thứ 3 của tôi đã vào tới cổng. Trong tay ông tôi cầm một chai rượu vang trắng, trong tay tam gia ta bưng nửa chậu thịt ngũ hoa. Tôi thấy mặt bà cố thay đổi, không vui, hỏi hai người làm gì ở đây. Ta không có tiền trong túi. Khi ta còn trẻ, có chút của hồi môn giá trị. Tất cả đều là đồ cũ, không ai biết mẹ tôi giấu đồ cưới ở đâu. Nhị gia và tam gia của tôi rất hiếu thảo với bà, luôn muốn của hồi môn trong tay mẹ mình. Nhưng bà cố tôi là không cho. Nhị gia ta cười nói, mẹ, con và anh thứ 3 đến thăm mẹ, con đã mang cho mẹ thịt ngũ hoa. Tam gia của tôi đem nửa chậu thịt đặt trước mặt bà cố của ta, trên mặt có nụ cười ân cần. Bà cố liếc mắt nhìn nửa chậu thịt trên bàn, tức giận nói miếng thịt hỏng này cũng lấy cho ta ăn. Lẽ ra ta không nên cho mấy đứa nhỏ dễ thương ăn. Vô dụng thật sự. Giọng nói của bà cố tôi vừa rơi xuống, nụ cười trên mặt tam gia của ta đã được phản chiếu. Ông tôi nói tôi luôn mua thịt béo cho mẹ ăn. Mẹ không có răng, thịt ngũ hoa bà không ăn được, đem về đi. Tam gia của tôi cau mày. Hắn như không nghe thấy ông tôi nói gì. Hắn đem nửa chậu thịt đầy đến trước mặt bà cố của tôi, thì thầm, mẹ nhìn kỹ lại miếng thịt ngũ hoa này xem. Bà cố tôi cau mày quát, bối rối nhìn tam gia. Tam gia nói, mẹ, lâu quá rồi mẹ chưa ăn thịt ngũ hoa, mẹ đã quên hương vị của thịt ngũ hoa rồi phải không? Giọng nói của ông nội tôi vừa rơi xuống, bà cố tôi cố nén mở to mắt. Bà cầm nửa chậu thịt lên và ngửi kỹ. Ngửi xong bà cố tôi còn nuốt nước miếng. Bà cố tôi tươi cười hỏi lão Tam, thịt này đâu ra vậy? Tam gia của tôi nhíu mắt, ông nói mẹ mau nếm thử đi. Bà cố tôi đưa tay lấy một miếng thịt ngũ hoa, vừa định bỏ vào miệng thì bị ông tôi nắm lấy cổ tay. Bà cố tôi bị kéo quay đầu nói, con đang làm gì vậy? Mẹ ơi, thứ này phải bỏ, không thể ăn được. Giọng ông tôi vừa rơi xuống, tam gia của tôi không vui, đại ca ý anh là sao? Nhị gia ta cũng mặt đen rồi, lão đại, anh không thể tự làm thịt ngũ hoa được, còn không để người khác hiếu kính mẹ. Tôi nghĩ anh chỉ muốn lấy của hồi môn của mẹ thôi. Ông cũng lạnh lùng nói lão nhị, lão Tam bây giờ không phải là quá ư dư giả. Mẹ đã mấy chục năm không ăn thịt ngũ hoa, đã bỏ rồi. Các người cho mẹ ăn thịt ngũ hoa là đang hại mẹ. Giọng nói của ông tôi vừa rơi xuống, bà cố tôi đã dùng tay kia lấy thịt ngũ hoa. Bà nhét thịt ngũ hoa vào miệng, ngạc nhiên nuốt xuống. Không hề. Ông tôi muốn ngăn cũng đã muộn rồi. Bà cố tôi bưng lên nửa chậu thịt ngũ hoa, nuốt xuống. Bà vừa ăn vừa nói thơm nha. Ông tôi muốn lấy cái chậu, nhưng lại bị bà cố tôi nhìn chằm chằm vào. Bà cố tôi nhìn ánh mắt của ông tôi rất dữ dội, như thể cảnh cáo ông tôi dám cướp chậu, bà cố tôi sẽ cắn chết ông tôi. Đôi mắt bà cố tôi khiến ông tôi thấy cảm lạnh, chỉ có thể trơ mắt nhìn bà cố ăn hết thịt trong chậu đi. Ông tôi cau mày, hắn chỉ ngón tay vào em mình và mắng, đều là hai người các ngươi làm chuyện tốt. Sau này mẹ muốn ăn thịt ngũ hoa, tôi xem các bạn làm gì.
Ông tôi cười thành tiếng, việc này dễ làm. Tam gia ta cứng rắn chúc mừng. Đơn giản thôi. Đó là hai người. Sau này mẹ muốn ăn thịt ngũ hoa, tôi xem các cậu làm gì. Ông tôi cười thành tiếng, việc này dễ làm. Tam gia của tôi nén chúc mừng. Đơn giản thôi. Ông tôi bối rối nói chuyện này dễ làm ư? Nhị gia tôi gật đầu nói mẹ ơi, thịt ngũ hoa này có thể mua được, giá đắt hơn một chút. Ngươi cũng biết ta và lão Tam nhà nghèo. Miễn là mẹ có thể cho tiền, tôi có thể mua cho anh thịt ngũ hoa. Giọng của ông vừa rơi xuống, bà cố tôi thì sắc mặt thay đổi. Bà cố tôi dùng ngón tay chỉ vào tai nhị gia nói ngươi cái xúc sinh. Mày vẫn còn nhớ của hồi môn của tao. Mẹ cũng già rồi, sắp tròn 100 tuổi rồi. Còn giữ của hồi môn làm gì? Ta còn 2 ngày dưới nữa mới 100 tuổi. Nghe người trong làng nói, người trăm tuổi sẽ biến thành kẻ ăn thịt người. Làng tôi chưa bao giờ có người già trăm tuổi. Cũng không biết truyền thuyết này là thật hay giả. Đôi mắt bà cố tôi xoay qua lại 2 vòng. Bà cười ha hả nói, nếu không có cái của hồi môn này, các người cũng kệ ta bị đánh chết đúng không? Bỏ rơi mẹ là một nghiệp nặng. Giọng nói của bà tôi vừa rơi xuống, nhị gia ta liền vội vàng nói mẹ lo quá. Chúng con muốn của hồi môn của mẹ chỉ là muốn hiếu kính mẹ. Nghĩ đi, mẹ giữ của hồi môn cũng không kiếm được tiền, tốt hơn là lấy của hồi môn ra và đổi thành tiền. Chính xác, chúng con chắc chắn sẽ hiếu thảo với mẹ. Bà tôi cười tê tét. Tôi thấy bà cố có răng gà trong miệng. Chẳng bao lâu bà cố tôi ngậm miệng lại. Đưa của hồi môn cho các con cũng được, nhưng ta có một yêu cầu. Nghe bà cố tôi đồng ý, đôi mắt tam gia của tôi đều có màu xanh lá cây. Mấy ngày nữa là sinh nhật lần thứ 100 của ta. Ta muốn làm lớn. Người còn nhiều, đặc biệt là trẻ em. Tìm thêm một chút để tôi vui vẻ. Tam gia ta nói, mẹ yên tâm, chắc chắn sẽ cho mẹ một nhà. Chắc chắn là được. Bà cố tôi thấy nhị gia, tam gia đồng ý, lại nhìn về phía ông tôi. Làm ngay trong sân của con. Thấy thế nào? Ông tôi cau mày. Sao tôi nghe nói người trăm tuổi sẽ biến thành kẻ ăn thịt người? Ác ôn, mẹ muốn làm một trận lớn, không phải là muốn ăn thịt người chứ? Giọng nói của ông tôi vừa rơi xuống, bà cố tôi thì sắc mặt thay đổi. Bà hung hăng nhìn chằm chằm vào ông tôi. Ta là mẹ ruột của ngươi, dám nói mẹ ruột mình là ác ôn. Đồ quái vật, có gan thì bóp cổ ta đến chết. Ông tôi cau mày, không nói chuyện. Trong làng chúng tôi chưa từng có người già trăm tuổi. Bạn biết tại sao không? Đó là vì họ không có phúc phận, không sống đến 100 tuổi. Chính xác, họ không có phúc. Mẹ tôi cười nói, nếu tôi không có chồng đáng giá, có nghĩ thế nào cũng không sống được 100 tuổi. Khi bà cố tôi nói điều này, ánh sáng trong mắt nhìn thẳng vào mắt tam gia không nói được có điều gì kỳ lạ. Bà cố tôi lại nói, gọi cả những người già trong làng nữa. Chúc may mắn, Trần Mù cũng sắp 100 rồi. Gọi anh ta nữa. Giọng nói của bà tôi vừa rơi xuống, nhị gia của tôi đã thay đổi sắc mặt. Mời Trần Mù làm gì? Nhiều xui xẻo. Mẹ mời Trần Mù làm gì? Thật xui xẻo, lúc ta còn trẻ cùng Trần Mù có chút tình bạn. Mời anh ta đến. Thêm một đôi đũa bát. Nhị gia tôi gật đầu cũng được. Vậy thì mời Trần Mù đến đây. Tam gia của tôi nói tổ chức sinh nhật cho mẹ, chắc chắn có rất nhiều nơi phải tiêu tiền. Ba anh em chúng Si Biên cũng không có nhiều tiền trong tay. Nếu không mẹ lấy một ít của hồi môn ra trước. Ta biết mà. Bọn xúc xính các người vẫn như vậy. Con nhớ của hồi môn của ta và biến đi. Ta sẽ lấy của hồi môn cho các anh. Giọng nói của bà cố tôi vừa rơi xuống, nhị gia và tam gia của tôi đã nở nụ cười trên khuôn mặt của họ. Họ lo lắng chạy ra ngoài. Tôi cũng dẫn tôi ra ngoài. Ông tôi đến bên cửa sổ, mắt nhìn vào trong nhà. Đèn trong phòng lại bị mẹ tôi tắt. Bên trong tối đen. Ông tôi cau mày, bà già này
Đề phòng chúng ta như đề phòng kẻ trộm. Chính là căn bản không coi chúng ta là con ruột. Giọng nói của ông nội tôi vừa rơi xuống, đèn của căn phòng sáng lên. Trong phòng có tiếng bà cố của tôi, tất cả vào đi. Mấy người chúng tôi vào nhà, thấy ba tôi cầm một miếng vàng trong tay. Bà đưa vàng vào tay ông tôi, rồi dặn: để việc này cho con. Số vàng này đủ để mua 2 con lợn. Ông tôi nói đủ rồi. Không còn sớm nữa, hai người cũng về đi. Nhị gia ta cười nói mẹ: nếu mẹ còn muốn ăn thịt ngũ hoa, cho con một miếng vàng, con hứa sẽ mang thịt tới. Bà cố tôi gật đầu. Con cười tê tét. Khi bà tôi cười tê tét, tôi lại thấy răng gà trong miệng hắn hình như dài hơn một chút. Tôi dụi dụi mắt rồi lại nhìn, khó quá. Bà đã ngậm miệng lại rồi. Tiểu Bảo, cháu nhìn gì vậy? Tôi vội vàng lắc đầu không nhìn gì ạ. Bà tôi nheo mắt nhìn, giống như đang đánh giá tôi. Bà cố tôi đột nhiên vươn ra 2 cái tay muốn ôm tôi, làm tôi giật mình. Tôi vội vàng trốn sau lưng ông tôi, chỉ dám lộ ra một ánh mắt nhìn bà cố. Thấy tôi né tránh, bà cố tôi mặt nụ cười cứng đờ. Cháu trốn cái gì? Lại đây để bà cố ôm. Tôi không đi. Giọng tôi vừa rơi xuống, bà cố tôi thì sắc mặt thay đổi. Bà ta cười không cười nói lại đây. Lâu quá không ở cùng cháu, tối nay cháu sẽ ở với bà nhé. Bà cho cháu viên kẹo để ăn. Tôi không nói gì cả. Bà cố tôi sắc mặt bực dọc quát: nuôi con cái có ích gì, nên bóp cổ mày. Giọng nói của bà tôi vừa rơi xuống, ông tôi đã bế tôi lên. Tiểu Bảo Bảo là cháu trai của con. Nếu có chuyện gì xảy ra với Tiểu Bảo, không ai được sống. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Chị dâu tôi chết rồi, chị bị bắt cóc, rất nóng tính. Nhưng cũng vì nuông chiều anh trai tôi, mẹ tôi sau khi lợi dụng xong, đưa chị ấy vào chuồng lợn và bị chết đói. Sau khi chết, thi thể của chị ấy được bán với giá 50.000 tệ. Bị ép minh hôn, không ngờ vào ngày đám cưới, vô số rắn đen mảnh mai mò tới, xuất hiện từ quan tài của chị dâu. Con rắn vẫn đang di chuyển, nó quấn lấy cơ thể tuyệt đẹp, vội vàng nhảy ra từ váy của chị dâu. Chuyện gì vậy? Sao có thể có nhiều rắn như vậy? Những người xung quanh chuẩn bị chôn dưới đất, lại chạy trốn. Những con rắn trong nghĩa địa đều rất độc hại, đừng để bị chúng cắn. Mẹ tôi thấy không thể hoàn thành việc chôn cất như đã hẹn, hơi gấp, nhanh chóng hỏi thầy phong thủy. Trần Mù, tình huống này là gì? Khuôn mặt của Trần Mù cực kỳ sáng sủa. Hắn đang đếm cái gì vậy? Đột nhiên hoảng sợ nói một câu: vạn rắn phá thi. Đây là đại hung. Nghĩa là sao? Lần này là người mua xác đã trả tiền đặt cọc rồi, để chị dâu và con trai người mua vào quan tài chôn cất cùng nhau. Mẹ tôi có thể nhận được toàn bộ số tiền. Bây giờ Trần Mù nói đại hung. Mẹ tôi hơi buồn. Cái này hung dữ cỡ nào? Sẽ không ảnh hưởng đến số dư của tôi phải không? Đã đến lúc này rồi, bà vẫn muốn tiền. Cô ấy này sau khi chết, bà không chỉ không chôn cất cô ấy đúng cách, thậm chí còn bán cô ấy để minh hôn với một người lạ. Cô ấy rất giận bà. Ngươi còn dám có oán hận? Mẹ tôi không để ý, nhặt một hòn đá đập mạnh vào chị dâu tôi. Tôi còn tức giận hơn cô ta. Tôi đã mua cô ta với giá rất đắt. Cô ta không cho con trai tôi chạm vào. Ta không gửi cô ấy đi nhà thổ, coi như là đối với hắn tốt rồi. Lời nói vừa rơi, chỉ thấy chị dâu nằm trong quan tài màu đỏ tối đen, đột nhiên mở mắt. Mắt cô ấy mở to, mắt trắng, nhìn thẳng vào mẹ tôi. Làm gì? Người vẫn chưa hài lòng. Mẹ tôi run lên vì sợ hãi, chống thắt lưng giận dữ mắng rằng cô là tôi mua được, xác chết cũng là của tôi sẽ bán cô. Mẹ đừng nói nữa. Tôi nhanh chóng ngắt lời mẹ tôi, lại hỏi Trần Mù về cách hóa giải. Chúng ta làm gì? Làm thế nào để thay đổi cục diện? Ôi, thật là tội ác. Bây giờ là ban ngày, sau khi cô ấy chớt oan uổng, các người an ủi cô ta trước, đốt hương cho cô ấy. Chờ đến trưa khi mặt trời đang đỉnh điểm, đốt xác cô ta bằng lửa, có thể đảm bảo nhà bạn an toàn. Nói xong đi. Trần Mù giống như đụng phải thứ gì đó bẩn thỉu, chạy tót về làng. Vạn xà phá thi, chuyện này khiến nhà Mãn Phương Thái không vui nữa. Nhà Thái cảm thấy chị dâu bị rắn quấn, thân thể không sạch sẽ, vì vậy phá vỡ hợp đồng. Họ không chỉ không muốn thi thể của chị dâu, thậm chí còn đòi tiền đặt cọc từ mẹ tôi. Mẹ tôi không trả.
Nhà Thái bất đắc dĩ chỉ có thể đưa thi thể con trai từ trong quan tài trở về. Linh hồn, không nhiều thời gian, những người ở nghĩa địa đều đã đi rồi. Tôi nhanh chóng nhắc nhở mẹ tôi. Bây giờ con về nhà lấy đống củi khô rồi, lát nữa chúng ta sẽ hỏa táng chị dâu đi. Đưa chị ấy đi. Vậy tao lấy gì cho anh trai người cưới thêm một chị dâu nữa? Mẹ tôi nhìn tôi chằm chằm, lấy điện thoại ra và gọi cho người mai mối linh hồn. Tôi có hàng tốt ở đây. 2 ngày trước vừa chết. Rất tươi. Hãy chọn người đọc sách trong thành phố. Ba có giới thiệu người mua có phù hợp không? Mẹ không thể bán xác chị dâu nữa. Ông Trần Mù nói rồi, thi thể chị dâu phải được hỏa táng. Con danh này, gần đây tao rất tốt với mày, nên mày dám cãi lại phải không? Tôi không đứng vững, bị mẹ đá, trực tiếp ngã bên cạnh chị dâu. Con rắn trong váy chị đã bỏ đi rồi. Váy màu đen dì xét đỏ, dính chặt vào thân thể hắn, làm cho chị ta trông khô và cứng, nhưng mặt chị lại trắng bệch, mắt lại mở to, trông như đang sống. Trông rất kỳ lạ. Chị dâu, xin lỗi. Thật sự xin lỗi. Tôi vội quỳ xuống dập đầu chị dâu. Mẹ em là một phụ nữ nông thôn, bà ấy không hiểu gì cả, đừng trách bà ấy. Tôi dùng hết sức để đóng quan tài lại, sau đó chạy về nhà lấy hương. Chị dâu tôi chết rồi, mẹ là kẻ bắt cóc, rất nóng tính, sao cũng không ở cùng con trai tao. Mẹ tôi muốn dạy chị ấy một bài học, đưa chị ta vào chuồng lợn và chết đói. Sau khi trở lại nghĩa địa, tôi mở bật lửa chuẩn bị thắp hương, nhưng thắp một chút thì bị tắt. Giống như là trong vô thức có một người vô hình đang cúi xuống, cúi đầu đang thổi tắt ngọn lửa của bó hương. Tôi cảm thấy tê da đầu. Thắp hương gì, đừng thắp nữa. Mẹ tôi ném hương trong tay tôi xuống đất. Người mua đến rồi, nín khóc cho mẹ. Mặt này, làm như thể cô gái này không thể bước ra ngoài. Tôi ngẩng đầu lên, chỉ thấy cách đó không xa, một đám người đang tới đây. Mẹ không sợ bị của báo sao? Ta không sợ báo ứng, sợ không có tiền cưới vợ cho anh trai người. Hương hỏa của nhà Lâm chúng ta không thể đứt được. Người mua mới có mục đích mạnh mẽ. Khi họ đến nghĩa địa, trực tiếp để xem ngoại hình của chị dâu. Chị dâu là người thành phố, da rất trắng, hơn nữa chị chết đói, không có vết thương trên bề mặt da. Vì vậy, người mua rất hài lòng, chuyển cho mẹ tôi 30.000 đô la ngay tại chỗ. Sau đó người mua để 4 người đàn ông mạnh mẽ nhảy vào mộ, chuẩn bị đem chị dâu trong quan tài mà mang xác đi. Không biết là quan tài quá nặng hay là nguyên nhân gì, nhìn nhẹ nhưng với cánh tay của những người đàn ông mạnh mẽ, vẫn không khiêng được chị dâu ra khỏi mộ. Quên đi, không cần quan tài nữa, chỉ cần có thể đưa cô ta ra ngoài. Những người đàn ông mạnh mẽ có thể làm theo lời. Chân tay của chị dâu tôi bị họ cầm riêng, nhưng mà thân thể của chị dâu như một khối thân thể chìm, sao cũng không rời khỏi quan tài. Chuyện gì vậy? Người mua nhìn mẹ tôi. Cô gái này có vấn đề gì không? Nếu không 4 người chúng ta không thể nào không nâng một xác chết nặng 90 cân. Mẹ tôi ấp úng, làm sao tôi biết được? Mẹ đừng làm chuyện vô lương tâm nữa. Chị dâu, chị ấy không muốn bị bán, chị chỉ muốn yên nghỉ thôi. Về cội nguồn. Im đi. Mặt mẹ tôi lập tức đanh lại. Bà giơ tay lên, muốn tát tôi lần nữa. Có rắn. Lúc này, người đàn ông trong quan tài đột nhiên phát ra âm thanh hoảng sợ. Họ điên cuồng tranh nhau bò ra ngoài. Rắn. Có rắn trong miệng hắn. Tôi nhanh chóng cúi đầu nhìn chị dâu, chỉ thấy hắn nguyên bản là ngậm chặt miệng, đột ngột mở ra, một con rắn đen về ánh tối tỏa ra khắp người, con mắt đỏ tươi, cố thủ trên khuôn mặt nhợt nhạt và cứng đờ của chị dâu. Rắn ra rồi, các ngươi mau đuổi nó đi đi. Bà chưa nói xong, chỉ thấy rắn đen như dòng chảy với tốc độ rất nhanh, giống như có thể bay, quấn quanh cổ mẹ tôi. Khuôn mặt của mẹ tôi nhanh chóng đỏ và sưng lên, hai tay ôm thân rắn kêu cứu. Những người khác trong nghĩa địa, nhưng không ai đến giúp. Tôi sợ quá. Tôi biết con rắn này là do chị dâu tôi biến đổi. Chị dâu, chị ấy có linh thiêng. Chị Hận, sau khi bị chết đói, không chỉ không được chôn cất bình an, còn bị bán lần thứ 2. Cử với, do thiếu oxy. Mẹ tôi há to miệng muốn thở. Con rắn đen lập tức cúi đầu, nhảy mạnh vào miệng mẹ tôi. Đừng để tôi hét lên. Điên cuồng lao vào mẹ tôi, dùng tay không kéo nó, nhưng dù tôi có cố gắng thế nào, nó không nhúc nhích. Và một nửa lưỡi đã vào miệng mẹ tôi. Chị dâu, chị tha mẹ em đi. Mẹ em, bà ấy sẽ hứa sẽ không để chị minh hôn với ai nữa. Lời nói vừa rơi, con rắn đen dừng lại. Nó lại lè lưỡi, đôi mắt vàng nhìn chằm chằm vào tôi. Ánh mắt cô ấy đầy ác ý và hận thù, giống như chị dâu sắp chết. Đôi mắt khi đó tựa như chị dâu, mẹ tôi, bà ấy không cố ý giết chị. Lúc này mẹ tôi bị trói, thiếu oxy, mất sức, ngã đầu xuống đất.
Con rắn nhanh chóng buông ra, biến theo dấu khói vào mộ nhưng biến mất không thấy đâu. Mẹ ổn không? Tôi vội vàng đẩy mẹ tôi, nhưng bà ấy lại không trả lời tôi. Hắn cứng ngắc ngã xuống đất, môi mở to, cổ và mặt màu xanh tím. Tôi đưa tay sâu vào mũi của mẹ. Cũng may là chưa chết, và hơi thở yếu ớt. Người mua đến xem cái này. Lập tức khoát tay không cần chị dâu nữa. Tôi hoảng quá, quy xuống cầu xin những người này giúp đưa mẹ tôi về làng. Sau khi nhìn mẹ ổn định, tôi gọi anh trai đang chơi game và nói: mẹ không khỏe, anh chăm sóc thi thể chị dâu đi, vẫn còn ở nghĩa địa. Em đi tìm Trần Mù Lòa giúp nhanh chóng hỏa táng chị dâu. Anh trai tôi không trả lời tôi. Chơi xe máy mát mẻ vào ngày thứ 2. Kết quả là chân bị gãy và cắt cụt. Kể từ đó anh ấy đã tự bỏ rơi mình. Ngoài ăn uống, những lúc khác đều là nằm trên giường chơi game. Mẹ tôi nghĩ là phong thủy trong nhà không tốt, dẫn đến anh trai bị gãy chân, cho nên bà tiêu hết tiền tiết kiệm của gia đình, mua chị dâu tôi rửa đi xui xẻo. Chỉ là chị dâu tôi quá cứng rắn, chị bị nhốt trong chuồng lợn, chết đói. Này, có một khoảnh khắc như vậy, tôi thậm chí còn nghĩ mẹ tôi bị rắn quấn quanh cổ, là tự làm ác không thể sống. Vô thức, tôi đã chạy đến nhà ông Trần Mù rồi. Ông Trần, ông giúp con đi. Có chuyện với mẹ con. Một mình con không thể xử lý xác chị dâu. Tôi còn nói với Trần Mù rằng mẹ tôi không nghe lời ông ta. Chuẩn bị bán chị dâu lần thứ 2, kết quả là bị rắn quấn cổ. Sự tức giận của chị dâu bạn ngày càng lớn, nhanh chóng biến đi. Nếu không tối nay mẹ con sẽ không qua khỏi. Cùng với Trần Mù, tôi đến nghĩa địa với một thùng dầu đi sân. Tôi đang định đổ dầu vào quan tài thì tìm thấy thi thể chị dâu mất tích. Ông Trần Mù, giờ thì sao? Tôi ngay người vội nhìn về phía ông Trần Mù. Trần Mù không nói gì. Hắn đưa tay ra lần nữa đếm cái gì. Vài giây sau, ông ta ngẩng đầu lên đầy sốc. Chị dâu của con không chết đói. Ông nói sao? Chị ta không chết đói. Tôi vừa tính mạng chị dâu con. Cô ấy là lúc sống bị người ta bắt cóc, sau đó bị móc tim, bán xác minh hôn. Cái chết của chị dâu con là một nỗi đau lớn, cho nên cô ấy mới không sợ lửa, ngay cả ban ngày cũng có thể biến mất. Tôi nghe như sấm chớp. Thảo nào lúc tôi đến chuồng lợn thăm chị dâu, cả người chị là máu. Mẹ tôi đã nói dối tôi, bà nói máu đó là kinh nguyệt của chị dâu. Nhưng tôi đã tin. Tôi thật ngu ngốc. Không, chúng ta phải về làng thôi. Trần Mù đột nhiên kêu lên một tiếng. Ông nắm tay tôi và chạy vào làng. Chị dâu người có thể điều khiển xác. Cô ta sẽ giết mẹ con ngay bây giờ. Vậy thì sao? Làm sao để cứu mẹ tôi? Chỉ có máu chó đen mới có thể cứu mạng hắn. Khi về nhà, con lập tức giết con chó đen già của gia đình, đổ máu con chó đen lên người. Chờ tôi chạy về nhà, tôi mới phát hiện ra tất cả gà, vịt và gia súc trong nhà đều chết. Bọn họ không có ngoại lệ đều là chết rách bụng. Ruột đỏ tươi rơi khắp sàn nhà.